Xin chào tất cả các anh em ở kênh Thóc TV nha. Ngày hôm nay mình sẽ làm một cái dolly camera với một cái chi phí siêu rẻ. Và bây giờ mình sẽ liệt kê các cái linh kiện mà các bạn sẽ phải mua. Đầu tiên là bộ đôi bánh xe. Bộ đôi này với cái giá là 10k. Cái này cũng 10k. Đắt nhất là cái chân nối tripod. Ở bên Nhất Phượt đang bán là 39k. Mình cứ tính 40k cho tròn. Cái này cũng 10k. Cái này là cái bánh xe của cái cửa treo á. Các bạn ra những cái cửa hàng đồ sắt kiểu gì cũng có. 10k. Cái này cũng thế, 10k. Còn cái ốc này thì mình đi xin được. Với lại một cái ốc trụ. Các bạn dùng ốc này cũng được, nhưng mình dùng cái ốc trụ để cho nó dễ hơn. Ốc trụ này chắc nó chỉ 5k. Với một miếng meca, miếng này mình mua là 20k. Ok. Tổng chi phí là 20, 40 là 60, 70, 70 là 90, 95 là 95, 95k. Ngày hôm nay mình sẽ làm một cái dolly camera với tổng giá trị là 95k. Ở bên Shopee người ta đang bán hình như là 199k. Tí nữa mình sẽ để link. Và đến đoạn này bạn nào muốn bỏ ra 199k để không phải làm thì có thể kết thúc video ở đây và kích vào cái đường link mình để ở phần mô tả nhé. Còn bạn nào muốn bỏ ra 95k để có một cái dolly camera để quay được mượt hơn, tốt hơn thì tiếp tục xem video nha. Tên là mình sẽ cắt miếng meca này ra. Mình sẽ làm khoảng 20 phân. Rộng 9 phân.
Em tưởng hôm nay đi bộ. Đâu, tại thằng kia gọi ra đi ăn sáng. Cà phê. Em đi. Tăng nào cũng được. Đi ăn từ đầu rồi. Phương có về không? Tôi về quê rồi. À, về quê à? Ừ. Ok. Mình định dùng cái ốc này nhưng mà thấy cái ốc này nó ngon quá, vừa quá. Thế thôi. Không phải dùng cái đồ này nữa. Không phải dùng cái ốc to nữa lại phải khoan đục. Cái này bạn có thể chỉnh góc cho đi nhầm. Rồi này. Đấy. Bạn có thể chỉnh góc này. Đấy. Đi góc 45 đi vào độ được. Thóc TV chúc các bạn thành công. Bye bye. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Nếu các bạn xem video thấy hay thì hãy like và share để ủng hộ kênh Thóc TV nhé. Và đây là một vài shot quay mình quay bằng con Dolly vừa chế này.